Trong lĩnh vực nhà thép tiền chế và kết cấu thép, cái tên PEP Steel đã trở thành một chuẩn mực về uy tín và chất lượng. Chúng tôi luôn cam kết một cách toàn diện với tất cả các đối tác đối với những sản phẩm, công trình mà chúng tôi mang đến ở tất cả các giai đoạn của một dự án, từ giai đoạn tư vấn, thiết kế, gia công, lắp đặt, bảo hành, bảo trì công trình. Trong 3 thập kỷ vừa qua, PEP Steel đã hình thành và phát triển một cái nền tảng vô cùng vững chắc. Và PEP Steel hiện nay là một cái doanh nghiệp đi tiên phong, chuyên gia trong cái lĩnh vực nhà thép tiền chế, không phải ở chỉ riêng Việt Nam mà kể cả những cái khu vực lân cận trên thế giới. Hiện nay PEP Steel có khoảng 12 văn phòng trên 6 quốc gia trên thế giới, và PEP Steel cũng cung cấp cái sản phẩm đến 50 quốc gia trên thế giới hiện nay. Ngoài ra, PEP Steel có khoảng đội ngũ 1.400 kỹ sư để cung cấp những cái giải pháp thiết kế, những cái giải pháp đa dạng để phục vụ yêu cầu của khách hàng. Với 6 nhà máy với công suất là hơn 100.000 tấn một năm, PEP Steel luôn cung cấp những giải pháp cho đến khách hàng một cách nhanh chóng nhất, thuận lợi nhất. Và đó là những cái nền tảng vững chắc tạo nên một cái giá trị cũng như lợi thế cạnh tranh của cái sản phẩm PEP Steel trên thị trường hiện nay. Đó là lý do tại sao PEP Steel đang là cái đơn vị đứng top đầu trên cái thị trường nhà thép tiền chế hiện nay tại Việt Nam. Về chất lượng sản phẩm thì hiện nay nhà máy của PEP Steel đang áp dụng tiêu chuẩn ASTM với một cái sự kiểm soát vô cùng nghiêm ngặt để đảm bảo tạo ra những cái sản phẩm chất lượng nhất, mang đến sự phục vụ hài lòng cho khách hàng. Với mỗi giai đoạn thực hiện dự án của PEP Steel, ở giai đoạn thiết kế, PEP Steel luôn luôn áp dụng những cái tiêu chuẩn về kỹ thuật mới nhất để đảm bảo cái mức độ hài lòng và cái nhu cầu cao nhất của khách hàng. Ở giai đoạn chế tạo, PEP Steel có một đội ngũ kỹ sư được đào tạo một cách bài bản chuyên nghiệp, cùng đội ngũ lao động có tay nghề cao với trang thiết bị công nghệ hiện đại, kết hợp với vật liệu sử dụng loại tốt nhất sẽ đem đến cho khách hàng chất lượng tốt nhất. Trong quá trình lắp dựng, dự án của quý khách hàng sẽ được giám sát chặt chẽ với đội ngũ kỹ sư giàu kinh nghiệm của PEP Steel. Sau khi hoàn thành dự án, PEP Steel vẫn duy trì sự tận tâm với khách hàng, cung cấp các cái dịch vụ và hỗ trợ khi cần thiết. Mỗi dự án, mỗi công trình là một dấu ấn mà PEP Steel luôn mong muốn mang đến cho tất cả các quý khách hàng. Đó chính là dấu ấn về sự tận tâm, trách nhiệm, chất lượng mà đội ngũ của chúng tôi luôn luôn cam kết.